Rồi, hello mọi người, thì ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người hàn nối sắt hộp và hàn nghiêng que đúng cách nha mọi người nhé. Đấy, và sắt của chúng ta như thế này thì chúng ta sẽ đặt cái đầu cây que hàn của chúng ta vào cái lưng của cây sắt ở bên trái và chúng ta sẽ kéo sang cây sắt ở bên phải nha mọi người nhé. Hàn như vậy thì sắt của chúng ta nó sẽ dính đều và nó sẽ không có bị lủng nha mọi người nhé. Rồi, và khi hàn ấy thì chúng ta sẽ nghiêng que hàn của chúng ta về bên tay trái góc 45 độ và chúng ta sẽ hàn đẩy qua bên phải. Thì hàn như thế này thì sắt của chúng ta nó sẽ không bị lủng nha mọi người nhé. Và mình sẽ thực hành luôn. Rồi, ok, và đây là thành quả của chúng ta nha mọi người. Mối hàn của chúng ta nó rất là đều và không bị lủng mọi người.